Sao chú lại chọn cái bơ này hả chú? Bơ này chú ăn từ nhỏ rất là ngon, thành ra chú thích để cho khách ăn ngon miệng. Ăn từ nhỏ luôn hả chú? Chú ăn từ nhỏ. Đó, phô mai nè. Bơ. Cái này bơ ngon nhất thế giới. Đó, phô mai ở dưới là tan chảy ra liền, khỏi cần mình làm gì á, tự động nó chảy ra. Và tê Pháp. Phô mai bột là cũng ở nước ngoài nhưng mà không phải của Úc. Dạ. Cái này khác nước nữa, nó nhiều nước. Xin chào quý cô chú anh chị và tất cả các bạn. Hiện tại thì Gia Phú và Mèo đang ở đường Trường Trinh. Bây giờ là 4 giờ chiều. Ngày hôm nay coi như là đi phượt để tìm một món ăn để ăn thử xem như thế nào, để gửi đến cho tất cả mọi người cùng xem. Hơi xa. Sự là trong các con đường mà Phú đi thì Phú sợ nhất là cái đường Trường Chinh, Cộng Hòa, Tân Bình nè mọi người. Rất là kẹt xe. Thấy đi giờ nào xe cũng đông hết. Bây giờ sẽ quẹo vào Tân Kỳ, Tân Quý mọi người. Kẹt quá. Trời ơi, kẹt ở dưới nó kẹt quá. Ôi trời ơi. Tụi mình đã thoát được khỏi mê cung xe. Này đang ở khúc giữa Tân Kỳ, Tân Quý. Mọi người cứ chạy thẳng thôi nha. Bây giờ xe tụi mình sẽ tới đường Mã Lò. Đi thẳng luôn là thành Mã Lò. Bên kia vẫn là Tân Kỳ, Tân Quý. Có ngã ba là đi bên trái. Đi bên trái. Nói chung cứ đâm thẳng là tới Mã Lò đó mọi người ơi. Năm này này. Xin chào cô chú anh chị và tất cả các bạn. Thì hiện tại đã đến Mã Lò. Hiện tại Phú đang đứng nghe là địa chỉ là 351 Mã Lò. Ngày hôm nay đi xa vậy, đi phượt như vậy để chỉ thưởng thức món hamburger. Hamburger này của chú bán ở vỉa hè. Thì nó có gì đặc biệt thì mọi người có thể thấy sơ. Hamburger bò nguyên chất, bơ Pháp, nổi tiếng nhất thế giới, phô mai Úc, xúc xích Đức, 4 quốc gia. Thôi thì bây giờ mình sẽ tìm hiểu cái xe hamburger của chú kỹ hơn cho mọi người nha. Chú đang bán hamburger hả chú? Với lại mọi người đây là chú Kiệt. Đó, cái này là cái phô mai Úc này đúng không chú? Phô mai lát Úc. Bò đó. Cả nhà ơi, đây là menu của chú nha. Giá cho một cái loại bò không phô mai là 35.000. Đó. Cho tới cao nhất là cái loại đặc biệt 2 tầng 70.000. Đó. Chắc là mình sẽ ăn loại này. Một cái thôi là thấy ứ hự rồi. Hamburger bacon cũng từ 35.000. Hamburger gà cũng 35.000. Giá thấp là nhất là 35.000. Đây là hot dog. Hot dog xúc xích nhỏ thì 30.000 thôi, có thêm trứng là 35.000. Chất phô mai hả? Không, chất không. Rau này sạch lắm chứ, rửa 2-3 nước là rau này sạch lắm.
có ăn tương cà thôi ha, khỏi ăn tương ớt ha. Đấy. 4 giờ là chú bán tới mấy giờ vậy chú Kiệt? 11 giờ. Dạ. 11 giờ tối mới nghỉ. Nhưng mà chưa có nghỉ ngày nào không? Chưa nghỉ, hôm nay định nghỉ mà không có nghỉ. Ôi hên quá. Này chú nghĩ là con chạy lên đây là Xa quá. là hụt lỗ ngày rồi, tụi con thất thu. Ra cho chú ấy. Dạ. Chặt đó chú làm được. Đây. Mayonnaise đúng không chú? Đúng rồi. Cái này chét gì nó đều hơn. Dạ. Cái thịt nó không có đều mà khách nó đều hơn. Mà đây là mayonnaise riêng của chú hay là cái loại người ta bán? Đây loại bịch. À. Chứ cũng xịn ra chứ có không phải loại ăn ngon lắm. Dạ. Tại con thấy cái màu của nó sáng trắng đó, hơn cái loại bình thường con thấy. Bé này không ăn gà, xà lách thôi. Wow, nguyên chất. Nhà mình làm luôn hả chú? Ở nhà làm. Là mình xài cái thịt gì của bò chú? Thịt bò, thịt xay ra đó. Dạ. Đây là mình trộn gia vị rồi đó. Dạ. Cái phần nạc hay phần gì không chú? Không, cái đó nạc không à, nhưng mà mình cho thêm một tí xíu mỡ để cho nó ngon. Dạ. Có một mình chú bán à. Thơm quá. Hết dầu. Đó. Đây là ổ nào? Đây là bơ Rtên của Pháp á. bơ Pháp. Ghét cho khách ăn ngon miệng. Dạ, pate Pháp luôn. Ủa, hai cái loại là gọi là ngon nhất thế giới hả chú? Cái này ngon nhất thế giới, cái này pate của Pháp nhưng mà Dạ. không có nhất thế giới của trong nước đó À, thôi. này là bơ ngon nhất thế giới. Bơ ngon nhất thế giới nha. Ăn tương cà thôi, không ăn tương ớt ha. Tương ớt luôn hả? Cái ổ chú đang bán là cái loại nào hả chú? Bò phô mai. Bò phô mai 40.000. Được chưa? Dạ rồi. Chú có làm đâu. Úp. Đi mau. Có một cái chi nhánh á, một là ở bên quận 4 á. Dạ. 3, 4 không có nào lại nó phải 3, 4, 8 thôn Đạt quận 4, con gái của chú bán ở đây đó. À dạ. Dạ. Cái đặc biệt là 4 miếng thịt là 70.000 một cái đó. 70.000 4 miếng thịt. Cái 70.000. Ồ. Con tưởng đặc biệt là vừa có bò vừa có gà chứ. Cái thịt này bự lắm. Chú bỏ qua đây. Dạ, dạ chú bỏ ơi. Làm thôi chú ơi. Rồi, Phú đã gọi một cái đặc biệt và một cái bò trứng phô mai Úc của Ban Mèo. Phú ăn cái đặc biệt. Không phải là phân biệt gì đâu nha mọi người, mà là Ban Mèo ăn vậy. Đúng. Đây, miếng bò dày thịt đó mọi người. Không mà hình như mình đi ăn hamburger nhiều thì mình thấy là đa phần là người ta bán cái loại bơ khác đúng không? Cái bơ bình thường đúng không ta? Đúng rồi bạn. Sao chú lại chọn cái bơ này hả chú? Bơ này chú ăn từ nhỏ rất là ngon, thành ra chú thích để cho khách ăn ngon miệng. Ăn từ nhỏ luôn hả chú? Chú ăn từ nhỏ. Đó, phô mai. Phô mai đã quá. Lớp.
Cái này cũng gọi là bò trứng phô mai đúng không? Dạ. Một cái đặc biệt là ấy. Trứng phô mai nè. Cái bò trứng thì là trứng ở dưới, bò ở trên. Mỗi một cái chú làm theo cái kiểu xếp khác nhau. Đó, phô mai nè. Bơ. Cái này bơ ngon nhất thế giới. Hộp nó nhiêu chú? Mắc không chú? Hả? Cái hộp đó nó nhiêu? Cái hộp có chỗ bán 200, có bộ chỗ bán 190 tùy theo Cái này vẫn dễ mua mà đúng không chú? Dễ mua. Cái này không có khó nè. Cái vô nó vàng đẹp không? Dạ. Vàng nó đẹp. Vừa lên nó tan liền luôn nè. Của cái nóng. Đó, còn phô mai ở dưới là tan chảy ra liền, khỏi cần mình làm gì á, tự động nó chảy ra. Pate Pháp. Nãy chú nói là có gì có lúc là xài pate khác nữa hả chú? Không, mai mốt chú mua pate ngỗng cho khách ăn. Pate ngỗng luôn. Bây giờ tạm thời pate này chứ đi. Cái này chủ yếu cho khách nạn hết được không? Dạ đúng rồi, con là đầy đủ luôn. Cho khách ăn ngon miệng thôi. Chú bán là chú cái tâm là quan trọng là khách ăn ngon miệng. Dạ. Rồi cái này là bò trứng phô mai nè. Rồi để đó. Để tiếp cái của con. Thì bò ở dưới, trứng ở trên. Rồi. Xong tới phô mai. Chú làm tới đâu chú bán tới đó mọi người, chú không có chiên sẵn. Chiên sẵn không ngon đâu. Thì mọi người có tới thì mọi người chịu khó đợi một tí xíu để chú làm. Miếng gà này là mình xài nhà làm đó. Gà miếng thịt nạc không à. Dạ. Là có ăn hot dog hay cái gì đó. Là mình lấy phần đùi hay là cái phần mình chú? Phần đùi lấy hết chứ. Dạ. Mình đặt người ta xẻ sẵn cho mình rồi mình về mình ướp mình làm. Ướp gia vị. Gia vị ấy bột lên. Bây giờ mới lắc cái bột. Đó, còn phô mai nè. Wow. Đã chưa? Phô mai gì nữa chú? Phô mai bột là cũng ở nước ngoài nhưng mà không phải là phô mai của Pháp. Dạ. Cái này là không phải của Pháp, không phải của Úc. Dạ. Cái này khác nước nữa, nó nhiều nước. Được chưa? Dạ rồi. Chú ấy chỉnh lại. Dạ chú sạch đi ạ. Ổ đặc biệt cả nhà. Xe hamburger vỉa hè đa quốc gia. Việt Nam, Pháp, Úc, Đức. Rồi. Úc luôn chú ơi. Hôm nay không có Đức tại vì không có ăn xúc xích. Đó, Đức thì Đức là mốt xúc chú xích. mua phô mai Đức phô mai lát của có Đức luôn cũng hả? có. Dạ rồi, Nhưng mà nhiều khi chú hết Dạ. hết của Úc thì chú mua của Đức. Dạ rồi. Dạ. Rồi ốp lại. Sao? Mở hộp giùm con 2 cái nha. Cái đặc biệt thì mới có hộp nha mọi người. Còn bình thường thì chú sẽ gói bằng giấy thôi. Cái này cái đặc biệt nè. Ừ. Đó. Có cái hộp đúng không ta? Có cái hộp. Đó. Chi màu hamburger khổng lồ. Ok. Ok. Ok, Gia Phú xin mời cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức hamburger với bơ ngon nhất thế giới. Cùng với pate Pháp. Thì nãy Phú quên là đừng nói chú là đừng có gói lại cho nên cái hình dạng bây giờ nó hơi bị xấu xí hơn so với nãy nha. Nhưng mà nãy mình cũng có quay được cái cảnh nguyên liệu thành phẩm. Wow. Đó, bây giờ ăn nha. Mời mọi người. Hamburger là chắc chắn là phải nó sẽ hơi dơ rồi đó. Nhớ là mọi người nói là ai có từng chỉ mình là ăn là phải cầm ngược như vậy nè. Thì mình cầm ngược nha. Rồi. Một cái miếng vừa cắn là có trứng, có gà, chưa tới bò. Ngon. Thơm. Cái bơ thơm mọi người. Mà thật sự là phải ăn riêng thì mới cảm nhận được. Quay mấy món này nói vậy đó mọi người ơi. Bây giờ Phú ăn thử không miếng gà nha.
Dài dày á, bột nó cũng hơi nhiều. Cái phần bột của miếng gà nó sẽ hơi nhiều nha, nhưng mà ăn rất là vừa phải. Mọi người sợ mặn á, mình xịt tương ớt tương cà vừa thôi đó, cái đó nó hơi làm mặn một tí xíu. Đây là miếng bò kèm theo miếng salad. thêm cái sợi giờ đây. Bánh chú xài là bánh Thọ Phát mọi người, không phải Thị Lâm Môn cũng phải Đức Phát. Chú nói là xài cái bánh này ăn nó ngon hơn, với lại quanh khu chú thì cũng không có chỗ nào mà bán cái bánh này nó ngon. Nhưng chú xài là bánh Thọ Phát. Rồi ăn miếng bò nha. Chứ miếng bò đây. Rồi một miếng bự luôn. Miếng bò sự ngon, nó có gân, có sữa mỡ. Trời ơi, cảm ơn chú. Chú mua cho nước. Ăn bữa nay ăn bò của bụi mà. Những giá miếng bò cắn vô nó rất là dày thịt, ngập răng mình, có mỡ, có thịt sạch, bơ ăn thơm. Mình vẫn nói chung là ăn phải qua cái này, nói chung ăn chung vào quyện chứ mình cũng không bao giờ muốn cảm nhận cái pate riêng, không thể nào cho mọi người được rồi. Nhưng mà mọi người cũng đã thấy thì cái hộp pate Pháp rồi bơ Pháp chú xài là đồ hảo hạng để chú bán. Đầu tiên mình đi ăn cái xe hamburger ở vỉa hè mà bán những cái đồ bơ Pháp này nọ chất lượng như vậy. Đồ ốp hamburger chất lượng. Có cái vị ngọt ngọt, nãy giờ mình Phú chưa biết là cái ngọt từ đâu. Cũng như là ngọt từ bột bánh. Nói chung là ăn ngon miệng, không có bị ngấy, không bị ngán. Và nếu mà mọi người để mà cảm nhận rõ hơn thì nên ăn một loại thôi. Mình ăn vừa bò vừa gà thì hai hương vị nó sợ nó đụng nhau á. Hương vị chú ướp thì nó rất là vừa phải, không có quá đậm vị nha mọi người. Ok. Thông cảm nha, món này là vậy thôi. Ok. Thì hồi nãy Phú nói địa chỉ, Phú nói quận. Địa chỉ là 351 đường Mã Lò, quận Bình Tân, phường Bình Trị Đông nha mọi người ơi. Thì giá cho từ một chiếc hamburger là từ 35.000, hot dog là 30.000, với chất lượng là bơ Pháp và pate Pháp, xúc xích là xúc xích Đức. Thì ai đã từng ăn ở gần khu vực này, ăn xe của chú, hãy để bình luận phía dưới để mọi người cùng tham khảo. Thì có một địa điểm nữa nãy chú có chia sẻ là bán, nhưng mà cái đó chắc lúc sau mình sẽ quay chia sẻ một cái địa điểm đó cho những ai ở gần đó tiện đường hơn, chứ ở đây thì khá là xa với mọi người. Rồi một chiếc bánh nói chung là mình ăn mình cảm thấy ăn không có ngán, nó không có bị mặn cổ và gia vị nó không có bám trong miệng mình nhiều, rất là dễ ăn. Rồi cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Cảm ơn. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta chia sẻ cùng người thân bạn bè, chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.